Bằng Nhi à, em có cảm thấy Tiểu Trâm và Lam Ngọc Đường hai người này có xứng đôi hay không? Anh... Lam Ngọc Đường thường hay săn sóc Tiểu Trâm. Người không phải là cây cỏ, làm sao làm ngơ được. Không, chị Tiểu Trâm và Lam Ngọc Đường giữa hai người không có tình cảm trai gái. Huống chi chị Tiểu Trâm cũng không phải là người thấy mới quên cũ đâu. Bằng Nhi à, em đã hiểu lầm anh rồi. Thật ra ở trong lòng của anh rất là mong muốn nhà Tiểu Trâm có một cuộc sống hạnh phúc. Em vì chị Tiểu Trâm cảm thấy vui sướng. Chỉ của anh là lo lắng như vậy thôi. Bằng Nhi à, thật ra hiện bây giờ người anh lo nhất là em đó. Bái kiến minh chủ. Miễn lễ. Lần này các ngươi đi Đông Hải có được gì không hả? Có phải là Đông Hải thích lịch đường thủy sinh thần lôi không hả? Đúng vậy. Minh chủ đừng coi thường nó. Tuy rằng nó chỉ nhỏ như vậy thôi, nhưng khi nó tung ra có thể phá núi phá thạch, uy lực rất lớn, cho nên được gọi là thủy sơn thần lôi. Nếu như lợi hại như vậy, tại sao không lấy về đây nhiều một chút? Đó là báo vật dãy núi của Đông Hải thích lịch đường. Anh em chúng ta mất nhiều công phu, tốn cả ngàn lượng, và nhờ sự quen biết với nhau chỉ lấy được một chút mà thôi, không phải là chuyện dễ dàng đâu. Đủ rồi. Có dấu riêng thì đã đủ rồi. Vừa giảng cho Tiêu Linh bọn hắn một người một viên, cùng chôn chung với nhau. Bách Lý cô nương kiếm tôi có phải có chuyện cần thiết lắm không? Chúng mình như là chị em, rất hợp nhau. Chị nghĩ có đúng không? Nếu có chuyện gì cô hãy nói thẳng ra đi. Với tấm lòng thành thật của em, nếu có điều gì đắc tội, xin chị hãy tha thứ cho. Cô đừng ngại, cô hãy nói đi. Trước đây Tiêu Linh đã từng nhắc đến về việc muốn cưới chị, nhưng mà chị lại từ chối lời cầu xin của ảnh. Rồi lại thấy chị và đại ca hai người không có tỏ tình, lòng của em rất bối rối. Cho nên em muốn nói chuyện này với chị. Chị Tiểu Trâm, Ngọc Tuyết, Băng Thanh, em nghĩ có sự hiểu lầm với nhau. Tất cả ba người lại có rất nhiều quan hệ với em, cho nên em mới nói chuyện này với chị. Về vấn đề này em không kiếm chị cũng phải nói chuyện với em. Chị và Tiêu Linh ở trong thời gian ngắn không thể có duyên phận được. Chẳng lẽ giống như Tiêu Linh đã nói, chị và đại ca... Không. Trong di chúc của mẹ chị để lại nói là gả chị cho Tiêu Linh. Tuy rằng sự việc đã qua, nhưng hiện nay có nhiều thay đổi. Nhưng mà lệnh của tiên mẫu thì không có thể nào bắt buộc phải thi hành. Em không hiểu, khi xưa với bây giờ có điều gì khác nhau? Chúng mình đều là đàn bà con gái. Chị nói với em chắc cũng không sao. Nhưng mà mong rằng chuyện này em đừng nói cho Tiêu Linh biết nha. Em hứa với chị em sẽ không nói đâu. Khi xưa vì mẹ chị mang ơn cứu mạng của Tiêu gia, cần phải đền đáp. Vừa dặn biết được Tiêu Linh thân bị mang bệnh tam anh tuyệt mạch, rất khó sống hơn 20 tuổi. Cho nên mong muốn chị có thể sớm lấy ảnh làm chồng, sinh một đứa con để có thể nối tiếp dòng họ sau này của Tiêu gia. Nhưng không ngờ Tiêu Linh là một người có phúc hậu, gặp được kỳ duyên. Không những đã trị được chứng bệnh đó,
mà còn có thể tập luyện được võ công tuyệt thế. Điều này chính là những điều khác nhau với khi xưa. Nhưng mà Tiêu Linh đối với chị không bao giờ thay đổi. Hơn nữa, anh không bao giờ từng quên chị cả. Chị cũng hiểu chứ. Nhưng mà bây giờ có chuyện quan trọng cần phải làm. Tạm thời không thể nghĩ đến chuyện tình cảm trai gái. Nếu như chị có chuyện gì, tỷ muội sẵn sàng giúp đỡ cho chị. Vì chị đã kiếm được kẻ thù giết Tiên Mẫu rồi. Bá mẫu có mối thù à? Mối thù của bá mẫu cũng là mối thù của em. Em sẵn sàng giúp đỡ cho chị. Kẻ thù vừa xuất hiện, còn phải cần một thời gian điều tra. Chị nghĩ chị không thể nào liên lụy người khác được. Tại sao vậy? Khi em đi đến U Ma Thành, luôn tiện chị sẽ đi thăm cha mẹ của Tiêu Linh. Hai ông bà đều mong muốn có một đứa cháu nội. Chị thì chưa trả được thù, cho nên chị không yên tâm, không mong mỏi lập gia đình gì nữa cả. Cho nên dòng họ của Tiêu Linh nên phải nhờ em giúp cho mà thôi. Nhưng mà em đã chấp nhận cùng đi với chị. Không, Bách Lý cô nương à, chúng mình đều thương Tiêu Linh, cho nên chúng mình phải nghĩ giùm cho ảnh. Chuyện này chắc phải trông cậy vào em. Nếu như em cũng rời khỏi Tiêu Linh mà ra đi, cũng như là đã hại Tiêu Linh là một đứa con bất hiếu rồi. Vậy nếu như sự việc này thuận lợi, chị sẽ trở về nhanh chóng để gặp mặt hai người. Nhưng mà trước khi thù này chưa được trả, mọi việc nên phải trông cậy vào em thôi. chẳng lẽ sự việc này không thể nào giải quyết được sao? Tin rằng Bách Lý cô nương, em cũng không mong muốn chị và Tiêu Linh bị mang tiếng là bất hiếu chứ. Chuyện này đừng bao giờ để cho Tiêu Linh biết được. Nếu không anh sẽ bị phân tâm, rồi ảnh hưởng đến cuộc quyết đấu với Thẩm Mộc Phong. Thôi được, chúng mình hãy về đi. Nếu không lại làm cho ảnh lo lắng nữa đó. Lâm đại ca, mai là anh trở về Bách Hoa Sơn Trang để nói với chúng tôi Tiêu đại ca cần người giúp đỡ. Nếu không thì tôi không biết phải ngồi tù thêm bao lâu nữa đó. Ngồi tù gì vậy? Nè cô bé à, nếu con luyện công con nói là ngồi tù, thì bây giờ ta cho ngươi biết ngồi tù như thế nào ha. Lão tiền bối, thì ra như vậy à? Luyện công là điều khó khăn, thậm chí cũng cực hơn ngồi tù. Lâm đại ca, Đừng cô nương, mình phải chịu cực khổ mới làm nên chuyện. Nếu muốn lấy danh cho U Ma Thành, cô cần phải chịu đựng khó khăn. khó khăn biết bao tôi mới ra khỏi Bách Hoa Sơn Trang. Muốn được thoải mái một chút, không ngờ lại bắt tôi luyện công. Ê, không biết phải đợi cho đến bao giờ mới được đi ra ngoài du ngoạn. Đợi chúng ta tiêu diệt Thẩm Mộc Phong rồi á, ta sẽ dẫn ngươi đi du ngoạn khắp nơi, đến khi nào ngươi chán thôi hả? Được ha, hứa rồi ha. Có nhận. Lâm đại ca. Quỷ Sơn Thần Lôi xưng là đệ nhất ám khí, quả thật không sai chút nào. Tiêu vô tử trả mạng cho ta. Cô bé này, ngươi chưa đủ tư cách giết ta đâu. Còn ta thì sao? Tiêu Vô Tử, ngươi... Tiêu Vô Tử à, không có điều gì là khó hiểu cả. Quỷ Sơn Thần Lôi tuy rằng quy lực rất mạnh, nhưng để cho ngươi sử dụng so với Đông Hải Thích Lịch Đường Liệt Quả Thần Quân còn thua xa lắm à. Tiêu Diêu Tử, ngày hôm nay cho người có cánh cũng không bay được đâu. Diêu Tử, nghĩ tình khi xưa ngươi là quân sư của Liên Hoàng Đảo, ta cho ngươi chết toàn thể.
lại món nợ máu. Mong rằng cha mẹ ở dưới suối vàng có thể nhắm mắt. Thẩm Mộc Phong. Nhà cô nương vẫn khỏe mạnh chứ? Thẩm Mộc Phong, làm sao ngươi biết được chúng ta ẩn cư ở đây? May rủi. Ta đi ngang qua đường, thuộc hạ ta nói có thấy một người đẹp, cho nên ta đoán rằng chắc chắn là nhà cô nương. À, như vậy ngươi dụ ta đến đây có ý đồ gì? Không có gì, vì ta chỉ muốn được mời nhà cô nương đến làm quý khách của ta mà thôi. Ngươi muốn bắt ta để uy hiếp Tiêu Linh à? Ta nghĩ lấy nhà cô nương làm con tin điều đối với Tiêu Linh chắc là quan trọng hơn là bắt Lý Bằng đó. Bất kể là phải hay không, chỉ e rằng bắt ta không phải dễ dàng đâu. Dừng tay! Tống Quỳnh, tại sao ngươi lại ra tay? Ta không cho phép bất cứ ai hại Tiểu Trâm. Tống Quỳnh hiểu lầm rồi. Ta bắt Nhạc Tiểu Trâm sau này vẫn sẽ giao cho Tống Quỳnh kia mà. Không cần ngươi lo, chuyện của Nhạc Tiểu Trâm ta biết xử lý. Tống Quỳnh, ta nhường nhịn ngươi nhiều rồi, ngươi lại quá ép ta. Chẳng lẽ Tống Quỳnh muốn đối nghịch với ta hay sao hả? Hai người chúng ta không phải là bạn, cũng không phải là thù. Không biết Thẩm huynh có chịu tha Tiểu Trâm hay không. Điều này quyết định giữa ngươi và ta, bạn hay là thù. Tống Quỳnh hơi nặng lời rồi đó. Chúng mình hãy tìm cách tiêu diệt Tiêu Linh đi, không bao giờ thay đổi. Được, ngươi hãy dẫn Nhạc Tiểu Trâm đi, nhưng mong ngươi đừng có quên rằng không giết Tiêu Linh, ngươi sẽ không bao giờ lấy được lòng của giai nhân đâu. Đi. Cô muốn đi đâu? Tôi sẽ đưa cô đi. Tống Tử Thu, thì ra ngươi đã bị trúng mưu kế ly gián của Thẩm Mộc Phong. Không, đó là ý muốn cá nhân của tôi.